Con nghe chăng tiếng gà gáy sáng, để đến kỳ đáo hạn ba thu. Ba thu ghi rõ ba thu, ấy là loài quỷ đến chu hạn kỳ. Cuồng phong nổi cuốn đi sóng đỏ, bão tố chìm xóa bỏ cọng tay. Chờ xem giận nước đang xoay, búa liềm tự quỷ tự thai búa liềm. Thử ứng nghiệm sấm thiên ngày trước, mới phân rành lúc được lúc thua. Chừng nào tên ngốc làm vua, thế gian cạo trọc thầy chùa có râu. Thời mạc giận biết đâu mà kể, quỷ lộng hành chẳng kể thần tiên. Chờ khi đã nổi lông chìm, chim hiền vỗ cánh là tìm về xuôi. Chó nhà sẽ vẫy đuôi đón chủ, trà hoa xưa danh cũ giữ nguyên. Phật bà chứng giám, chứng giám thiện duyên, hào quang chiếu rạng cửa thuyền sáng soi. Trà hoa đạo phùng thời ứng dụng, thiên tâm nhân nhất tụng nam mô. Còn đâu chủ thuyết tam vô, ba thu nói tiếp sóng to bủa tràn. Đáo bồ đề dạp tan ai rõ, pháp nạn mùa chịu khó chịu tai. Cơ trời có trả có vay, thiên cơ đã định khó thai khó lường. Thời cơ tới nhiễu nhương khắp nước, ráng tu thân mới được chứng tri. Còn đâu những đứa vô nghị, còn đâu những kẻ khinh khi Phật trời. Nay ta giảng lời cơ dạy kỹ, các con dù trời Mỹ trời Âu, trời Đông pháp Phật nhiệm màu. Quy về một cõi hẹn câu tao phùng, vua hiền với tôi chung hiệp nhất. Tạo cơ đồ chung lực quốc gia, trà hoa là đạo của ta. Hoằng khai chánh pháp Phật bà thưởng ban, cùng các đạo thế gian thờ kính. Phật Chúa Trời tột đỉnh hào quang, ba ngôi có Chúa rõ ràng. Mười phương hữu Phật vẻ vang tương hòa, thuyền Bát Nhã Phật bà ngự trước. Phật Thánh Tiên lần lượt giáng lâm, độ cho những kẻ thiện tâm. Nhân lành giao khắp nghìn năm cứu đời, nay ta tạm bế cơ chờ đến. Thời cơ sao đón lệnh pháp truyền, trà hoa giữ lấy tâm nguyện, giúp đời hành đạo hữu duyên hữu phần.